Đây là cây rau tần cẩm thạch, kiểu lá, kiểu hình cây tương tự như cây rau tần thường làm gia vị hoặc vị thuốc của mình, nhưng loại cây này có thêm màu lá sọc trắng. Vừa sử dụng như một loại gia vị, vừa có thể làm cây cảnh, đồng thời mùi hương của loại cây này nồng hơn là cây rau tần thường.